Hi, xin chào mọi người, chào mọi người đã quay trở lại với channel của mình là Enamino. Bữa nay mình sẽ chơi Skyward chung với em mình và nó sẽ đại chiến. Ok, mỗi đứa chọn chỗ đi. Xuống. Chưa. Đây. Để em nhớ. Nè, mỗi đứa chọn chỗ đi rồi bấm nút rồi biến với lụm đồ. Xuống lại đi. Cho em xuống. Rồi ở đó đứng này. Xuống, lại đằng đó. Anh kêu lại đằng chỗ của Khương. Mỗi đứa đi một chỗ. Ok. Biến hình. Ok, lụm đồ con luôn đi. Ok. Và bắt đầu bắn đồ, bắn lộn nha. Chưa. Ủa, có giáp sắt rồi. Ok, và quá trình đi qua, anh sẽ đi qua bên đó trước nha. Lụm hết đồ chưa? Lụm đá đặt đi qua bên kia giống anh vậy nè. Rồi hai anh em mình đánh lộn luôn đó nha. Mày không chưa? Bắn này nè. Bắn này nè. Lấy đá đặt. Lấy tiết chọi đi. Ê! Trúng đầu nó mà không bị vậy luôn hả? An Giang còn. An Giang thì Khương cũng có cung vậy. Chết rồi. Lại nhảy chứ dưới kia. Chỗ y cũ à. Không chơi chết hoài đâu nha. Đây là chỗ y cũ ha. Chỗ y cũ cái đầu Khương á, chỗ mới. Khương lo lụm đồ, anh đi qua đây anh lụm đồ hết luôn nè. Bye. Đây rồi em lấy đồ cá. Ở đây đồ quý hiếm nè, Khương phải lại đây giành với anh nè, Khương mới được thắng. Hiểu không? Giành được đồ mới thắng, hiểu không? Yeah. Chơi nhau bán em trước rồi. Đừng có bán em trước. Ê, ê à. Ê à, quay đấu tay ơi nè. Qua đây đấu tay rồi. Chơi ra rồi. Dạ. Không tới. Chạy là đường sắt. Á đầu không được lấy bom nghe chưa? Thế giới này không có chơi lấy bom đánh đâu. Xong lấy đồ. Không được lấy TNT. Không được lấy cái bom á, hiểu không? Nếu muốn chết như vậy, để anh cho chết. Yeah. Wow, chết rồi. Thì đi lụm đồ khác đánh nữa chứ sao. Qua bên đây đánh tay đôi với anh nè. Chơi Giang rồi. Em chưa lấy cái gì hết á. Hết đầu rồi. Tại cái chỗ đó không có đồ. Chưa xin tài. Xin tỷ gì, không có chơi xin tỷ. Em chơi á. Em chết. Sao chơi chết hoài vậy? Em chết qua bên này em lấy đồ chứ. Cái chỗ đó mới đi rồi. Cái chỗ đó mới đi rồi đó, có cầu thang bắt qua luôn nè. Nè. Ê. Hả? Ở đó có đồ không? Qua đây cho kiếm nè. Đó, cho kiếm đánh lộn nè.
Vô. Chưa. Trong đó có đồ không vậy? Có. Khoan mà. Xin lỗi. Chưa đã đợi đánh nữa hả? Rồi. Nghỉ chơi nha. Chơi kiểu không dạng không có chơi đâu nha. Em hãy chơi kiếm rồi. Vậy bỏ nha. Bỏ vô gương đi. Kêu chưa thì ta lại ta cho kiếm đánh. Ừ. Chơi kiểu chó vậy à. Vô lô. Vô lô cùng bôi ngô. Không được lấy đổ đó đâu. Hả? Không đâu. Em bằng đây nè. Dám lấy đồ đó hả? Mạt á. Chơi hả con? Anh biết kinh chơi hay. Lần này anh không nương tay nữa đâu nha. Chịu không? Không. Lần này chơi thiệt đi. Lần này không sẽ phải chết. Khoan mà. Khoan. Chơi nha bạn. Nãy tôi cũng chơi vậy đó. Kêu khoan đã lời cái đánh người ta đó. Em qua bên này chơi gian nè. Anh ai muốn chơi vậy không? Xuống đây. Em xuống đây rồi. Dạ xuống rồi mà. Chơi gian kìa, bắn trước kìa. Vui duyên. Đừng có mình tay nha. Ok mà đánh thiệt đi nào anh em mê. Ở chỗ này chỗ Khương đang nhảy tính nhảy xuống chỗ đó nhiều đồ lắm. Chỗ trước mà còn nó bắn chúng. Có vàng không? Ok. Em có quàng nè. Để xuống đi. Đó mà. Ai xuống này đi. Xuống tay nha. Tì không? Xin tì. Đó Khương chơi xin tì Khương bắn đó. Rồi ăn gian với nè. Vai trò Khương này. Vai trò Khương này. Ăn hai qua đây nè. Chết đi ai da. Sắp chết rồi không hồi máu nè nha. Không uống thuốc hồi máu hồi chết gán chịu nè. Ngu nè. Còn mấy cục máu. Còn mấy ăn hai bé à. Nhé mày. Hồi máu đi không thôi bị bắn chết gán chịu nha. Chưa. Còn cố bắn nè. Em hồi máu. Đi tao đi. Tao này chắc là đúng không? Ngon thì quá. Em có đá rồi sao? Có bên đây nè. Ăn hai đặt giùm cho em đi. Có. Có hả? Dạ. Chưa hồi máu nữa là bắn lộn rồi. Chưa có hồi máu đã rồi bắn lộn rồi. Chưa có hồi máu đã rồi bắn lộn. Chưa có hồi máu đã rồi bắn lộn. Yeah. Chưa. Hồi máu. Sao nãy giờ không hồi đi. À. Chưa có hồi máu xong đã rồi bắn lộn nữa rồi. Chưa có hồi xong. Chưa có hồi xong đó rồi bắn lộn.
Ý da. Ê. Ăn bán 2 cục rồi nha chưa? Nó trường à. Tại cái ngu trời chưa vậy chơi là bắn tới bến nè không có chưa không có chưa Rồi gớt đầu lại chưa? thì chạy lại cái chỗ gớt đồ lụm nữa lụm lại bắn tiếp không có gì Ăn qua bên kia. Dạ. Ở đây nè. Ăn 2 bán được em à? liêu Ăn nè. lụm đồ đi Hết đâu rồi. qua cái chỗ cũ của Khương gớt đồ á Khương lụm biết anh biết Khương đi đâu rồi xuống lẹ coi đúng rồi chỗ đó có đồ đó đi tới đi cái chỗ đó có đồ đó lẹ đi Em nói chân tiền nha. không có chơi sinh tì Học nó. Skyward là không sinh tì bắn là bắn tới bến nè chưa có mặc giáp mặc đồ vô vậy chứ mà rồi bắn nhau rồi hả ra đây thằng ngu cảm ơn vì mấy cái tên nha Hết tên rồi. lụm Chưa nè. lấy đá đặt qua đây lụm với anh nè lấy đá đặt qua đây nè lụm Hết rồi. Ăn lại. lấy đá qua đây mà kéo qua đây lụm bên đây còn nhiều rất là nhiều tên Ăn đây làm đá cho em ơi. tự làm tự chơi tự làm vậy thôi kìa chơi trốn rồi không Em chơi bằng cây cúp với anh nè. không có chơi cúp Không chơi. anh chơi cúp để cho nó nắng lên Khương chơi cúp Khương chơi bay hả Em có chơi ba đâu. thôi khỏi đi chơi cúp Khương lấy đồ luôn hả Em lấy bằng cái gương bộ. khỏi đi ok có lẽ mình sẽ dừng cái này nếu các bạn thích hãy like và subscribe mình nhé bye